con gái của ba. Ba, con gái của ba sắp về nhà chồng mà mặt mày bí xỉ à? Ngày mai con đi rồi, con sẽ nhớ ba nhiều lắm. Có thể không đó, hay là lấy chồng rồi con không thèm về đấy thăm ba luôn. Vậy chứ con đi rồi, ba có buồn, có nhớ con không ba? Hôm nay là ngày con gái đi lấy chồng, lòng ba mừng vui không xiết, nhưng sao nỗi buồn thì gia diệt con ơi. Con lớn không rồi đã chọn lấy chồng xa.
Hạnh phúc nhiều.